Xin chào quý vị và các bạn đã đến với chương trình bình luận các trận đánh trên Warpath. Trong video clip ngày hôm nay, hãy cùng Hasgame xem lại trận Tây phạt của liên quân S12, S24 với S27 tại chiến trường Moscow mang mã số 0080. Bản ghi chép này được đặt tên theo mã số của chiến trường trận Moscow 0080. Cuộc chiến tranh của S12, S24 và S27 hay còn gọi là Tam đấu Bạch Thành là một loạt các chiến dịch quân sự do quân đội S12, S24 tấn công vào S27 trong 3 ngày đầu tiên của Moscow 0080 trong lịch sử của Warpath. Chiến dịch này do đại tướng S12 là Kinkin đích thân chỉ huy và tấn công vào biên giới phía đông của G27. Theo thực tế, tổng cộng có 3 đợt tấn công. Mục tiêu chiến lược của S12 và S24 là tấn công và chiếm các vùng phía đông của G27 và thị trấn do G27 đang chiếm đóng. Chiếm được các khu vực này, S12 và S24 sẽ có thêm nhiều vùng đất rộng lớn và trù phú, đồng thời sẽ có bàn đạp quan trọng để tiến công tiếp về phía Tây, hướng về kinh đô của G27. Bối cảnh. Ngay sau khi bản đồ Moscow 0080 được công bố, ban đầu thế trận được thảo luận với kịch bản 5v3. Nhưng sau đó, nhà lãnh đạo top của S22 kiên trì thực hiện chính sách tiêu diệt bất cứ kẻ nào ngáng đường, đặc biệt là S5 và S9. Do đó, thế cục được hình thành thế chân vạc gồm 3 phe. Phe thứ nhất gồm S27 và S28 đóng đô ở phía Tây và Tây Bắc. Phe thứ hai bao gồm S12, S22 và S24 lần lượt ở phía Nam và phía Đông. S5 và S9 thay phiên nhau phân bố ở các vùng Đông Bắc và Đông Nam. Đây là theo ghi chép của Hasgame. Sau khi thông tin bàn đàm phán chính thức được công bố, S12 và S24 phải nghĩ đến kế hoạch Tây phạt G27 làm bàn đạp tiến lên phía Tây Bắc. Việc Tây phạt S27 có nhiều khó khăn. Quân đội S27 đông hơn rất nhiều so với quân đội của S12 và S24. Đường xá lại hiểm trở gây khó khăn cho việc vận chuyển lương thảo, lính dự bị. Bản thân các nhà lãnh đạo của S12 và S24 có lẽ cũng nhận ra vấn đề này, nhưng họ vẫn quyết tâm Tây phạt để lấy công làm thủ, quấy quả bên ngoài để giữ yên bên trong. Bởi nếu S12 và S24 có quốc lực yếu hơn nhiều so với S27, số boss mà họ nắm giữ trên 500 triệu chỉ bằng 1/4 so với S27. Nếu ngồi yên để S27 phát triển thì chẳng khác nào đợi diệt vong. Còn nếu tấn công thì ít ra vẫn có cơ hội chiến thắng. Và trong xuất sư biểu, các nhà lãnh đạo của S12 cũng nhận định rằng trong Warpath lúc này thì S12 và S24 có số thành viên tuy đông, các tướng tài cũng có, nhưng thực lực không thể sánh bằng S27. Do đó, các nhà lãnh đạo của S12 khẳng định rằng S12 không thể thỏa mãn với cục diện và địa bàn yên ổn tạm thời, mà phải cố tiến công giành thêm lãnh thổ cho S24. Mặt khác, quân đội S12 qua nhiều năm được huấn luyện cũng đã trở thành một đạo quân hùng mạnh, dũng mãnh. Sau một thời gian chuẩn bị, căn cứ vào tình hình, Kinkin đề nghị tấn công G27 trước thay vì mặt trận phía S9, giành lại thêm mảnh đất cho S24. Ông trình tấu lên ban chỉ huy quân sự những nội dung và phân tích tình hình đề nghị tiến quân. Nội dung nói rằng: này, phường làm dường như đã bình định, binh giáp đã đầy đủ, đáng để khích lệ ba quân. Ta đã ẩn binh bấy lâu, nay nguyện đem sức mình để chống phá cường địch. Tương quan lực lượng. S27 nhờ có thế lực gia đình 3 đời làm chủ doanh nghiệp nên S27 nhanh chóng tạo được thế lực lớn. Làm Warpath thứ hai, S27 dẫn đầu 3 đạo chư hầu tiến đánh Cairo. Sau khi 3 đạo chư hầu giải tán, S27 tiếp tục củng cố thế lực bằng cách chiêu mộ thêm nhiều boss lớn, từ đó làm chủ cả vùng 2X với nhiều lực lượng quân đội hùng mạnh. Mưu sĩ có nhiều người tài giỏi, còn tướng lĩnh thì có Diabolos 003, Amon 002 là hai danh tướng của S25, và lại có Dr. M001 hỗ trợ. Trong top 10 danh tướng ở Moscow lần này, S27 có 7 người. Về quân số, S27 chia đôi lực lượng thành G27 và 27G, mỗi tập đoàn quân chứa tới 160 thành viên, tổng quân lực lên đến 69 tỷ. Phe S12, S24. S12 từng cùng các đạo chư hầu tiến đánh cả S24 ở San Francisco và S27 ở Cairo, rồi sau đó trở về chiêu mộ quân mã, nhân tài. Sau thất bại tại Cairo và sự tan rã của khối liên minh quân sự với S19, S12 cùng với S22 tiến hành đàm phán với S27 về một kế hoạch liên minh liên server khi các bên gặp nhau tại cấp độ 4.
Tổng quân lực lên đến 82 tỷ gồm hơn 500 người. Xét về các danh tướng, S-24 chỉ có Crazy Gopher, còn S-12 là huyền thoại một thời, Kinkin. Giao tranh. Tổng cộng có 3 lần giao tranh, trong đó trận đầu tiên diễn ra ngay sau khi Moscow khai mở. 2 trận chiến tiếp theo được diễn ra vào cùng một khoảng thời gian của các ngày sau đó. Trận giao tranh quý vị đang xem là trận chiến thứ 3 trong lịch sử Tây Phạt của S-12 và S-24. Bị thua trong ngày đầu và mất vị trí chiến lược là thị trấn ngay sát cửa ngõ nhà mình. S-24 tổ chức quân đội men theo đồi núi, dựng vài chục base kéo từ đông qua tây, định triển khai quân đội hợp lực cùng S-12. Cuộc tiến công bất ngờ của liên quân S-12 và S-24 phần nào đã khiến cho quân đội của G-27 bị sốc phản vệ đột ngột. Nhiều căn cứ của G-27 bị thổi bay trong những giờ khắc đầu tiên của cuộc chiến. Thế trận ngàn cân treo sợi tóc. Bộ Tổng chỉ huy của G-27 ra hiệu lệnh gấp rút, kêu gọi sự hỗ trợ đến từ 27G và G-28 tiếp giá. Trong khi đó, bản thân G-27 cũng tổ chức các tập đoàn quân trực thăng, xe tăng để đánh giáp lá cà với liên quân S-12, S-24, giữ vững từng cm đất và cố gắng kéo dài thời gian, chờ đợi tiếp viện từ quân đồng minh. Nhiều tập đoàn quân được cả hai bên điều ra chiến trường, nhiều chiếc bị bắn rơi, bắn cháy dọc đường, số lượng sắt vụn bị rơi rớt trên chiến trường nhiều không kể xiết, khói lửa bốc lên ngút trời. Cuộc chiến càng kéo dài, bất lợi của liên quân S-12, S-24 càng thấy rõ. Tuy là đã tiêu diệt được lượng lớn quân đội tiền tuyến của G-27, nhưng lực lượng của S-12, S-24 mỏng dần vì chất lượng công nghệ của các chiếc xe tăng đến từ các mãnh tướng của S-27. Bằng chứng là số lượng tập đoàn quân ngày càng ít dần, từ tiến công dần chuyển sang phòng ngự, nhưng vì ít quân hơn nhiều nên S-12 và S-24 không có đủ quân để phân ra các vị trí có địch. Lúc này, Đại tướng quân Napo 001 đích thân dẫn quân ra tiền tuyến, giao chiến với quân đội S-12 và S-24. Liên quân thua trận phải lùi lên mấy lần. Kinkin ra hiệu lệnh tướng sĩ cố gắng giữ vững trận địa, tăng cường thêm các tập đoàn quân để nghênh chiến. Nhưng vì đường xá xa xôi, lương thảo không đủ, các căn cứ của S-12 chưa kịp đưa ra tiền tuyến thì đã bị đánh chặn ngay. Kết quả, cuộc chiến kéo dài về đêm thì cũng là lúc S-27 đi dọn dẹp tàn quân. Kết quả thất bại được thấy rõ cho phe S-12 và S-24 trước khi diễn ra chiến dịch. Về nguyên nhân thất bại, có người an ủi cho rằng nguyên do xuất quân lần này gặp bất lợi là do binh lực quá ít. Kinkin đã nghiêm túc trả lời rằng không đúng. Như vậy vì trong 2 trận đánh trước đó, quân đội S-12 và S-24 đôi lúc còn nhiều hơn S-27. Nguyên nhân thất bại chính là do thiếu hụt số lượng danh tướng với mức lực chiến cao. Nghiên cứu công nghệ cho quân đội và xe tăng còn chưa được đầy đủ. Cách vận hành các tập đoàn quân và việc duy trì số lượng tập đoàn quân đủ lớn là chưa tốt. Tác động chính trị. Thất bại trong lần Tây Phạt thứ 3 đã khiến cho tinh thần của S-24 bị suy sụp nặng nề. Kế hoạch chiến đấu chống lại G-27 liên tục được HBR đưa ra nhưng dường như không có sự phản kháng nào thêm nữa. Bàn đàm phán chính trị một lần nữa lại được mở ra và 6 nhà lãnh đạo của 6 liên minh hàng đầu tiếp tục ngồi lại với nhau để tìm ra con đường tốt nhất cho Moscow lần này. Suy cho cùng, Âu cũng là tình bạn cả. Đánh giá lịch sử. Mặc dù được dự báo trước kết quả của trận chiến, nhưng kế hoạch 3 lần Tây Phạt của liên quân HBR và 24 đã nhận được đánh giá cao đến từ S-27 về khả năng tổ chức tấn công và năng lượng nhiệt huyết không từ bỏ của trận chiến hay. Đôi lúc đã khiến cho G-27 phải lúng túng đưa ra các đối sách để đối phó. S-27 mặc dù được chia ra làm 2 tập đoàn quân, nhưng sức mạnh của họ là không thể phủ nhận, và việc cùng lúc đối đầu với liên minh HBR và 24 trong cùng một thời điểm đã chứng tỏ được sức mạnh này. Cuộc chiến ở chiến trường này sẽ diễn ra như thế nào? Hãy cùng đón chờ các tập tiếp theo ở trên HGame IT nhé! Đến đây, chương trình bình luận lịch sử trận đấu xin được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại quý thính giả trong các chương trình sau. Goodbye!